3 tháng trước, vì một tai nạn xe hơi, tôi đã mất đi đôi mắt. Bố mẹ để chăm sóc tôi tốt hơn. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Gia đình chúng tôi chuyển đến vùng ngoại ô xa thành phố. Nhưng mới hôm qua, tôi đã lấy lại được thị lực một cách thần kỳ. Tôi vừa định báo tin vui này cho bố mẹ tôi. Nhưng ở dưới giường tôi, tìm thấy tờ giấy đang rơi. Trên giấy có viết một câu, đừng nói với họ biết rằng bạn đã có thể nhìn thấy. Chữ viết trên giấy bị lệch, giống như ai đó đã viết nó trong sự vội vàng tột độ. Ở đây không có ai khác. Vâng, họ rõ ràng có nghĩa là bố mẹ tôi. Tờ giấy này, tôi không biết ai đã nhét nó dưới giường tôi. 3 tháng nay, những người duy nhất đến phòng tôi là bố mẹ và chồng tôi. Không ca lúc này. Tiếng gõ cửa. Tiểu Kỳ, mẹ nấu cho con một ít súp gà. Giọng nói tử tế của mẹ vang lên sau cánh cửa. Tôi tiện tay ném giấy vào thùng rác. Nhưng khi tôi mở cửa, đồng tử co lại mạnh. Tôi thấy một người phụ nữ lạ, cầm bát đứng ở cửa. Nụ cười kỳ lạ nhìn tôi. Đây rõ ràng không phải là mẹ tôi. Tôi lùi lại một bước, nhắm mắt kinh hãi nhìn hắn. Mẹ tôi rất tốt bụng, nhưng người phụ nữ này rất nhạy cảm. Đặc điểm của bà ấy và mẹ tôi không có gì giống nhau cả. Nhưng điều kỳ lạ nhất là giọng nói của bà ấy giống hệt mẹ tôi. Tôi vừa định hỏi bà ta là ai, lại đột nhiên nhớ tới vừa rồi trên giấy nói không thể bị họ phát hiện. Tôi thấy Kiki, sao thế? Có chỗ nào không thoải mái không? Người phụ nữ lo lắng tiến lại gần tôi một bước. Đặt súp gà ở đây là được rồi mẹ, con sẽ ăn sau. Tôi mò mẫm ngồi trên giường, chậm rãi nói, súp gà. Nếu không mẹ cho con ăn nhé. Người phụ nữ nói. Tôi lập tức từ chối người phụ nữ. Tôi hơi buồn ngủ, muốn ngủ một lát, con để nguội rồi mới ăn. Người phụ nữ gật đầu, không nói gì liền đi ra ngoài. Khi bà ấy mang đến cửa, tôi thở phào nhẹ nhõm, lưng đã hoàn toàn ướt đẫm mồ hôi lạnh. Mẹ ruột của tôi đã đi đâu? Người phụ nữ này là ai? Tôi lo cho mẹ. Tôi mở cửa và đi ra ngoài. Tôi ra khỏi phòng. Đây là lần đầu tiên tôi thấy nơi tôi sống. Thoạt nhìn liền nhìn thấy trên ghế sofa trong phòng khách, một người đàn ông đang đọc báo quay lưng về phía tôi. Người này nhất định là cha tôi. Tôi nhìn quanh một chút, đảm bảo người phụ nữ đó không ở trong phòng khách, hạ giọng và gọi bố. Người đàn ông quay đầu lại, tôi đã thấy mặt hắn. Khoảnh khắc đó, nó quét qua tôi. Bởi vì những gì tôi thấy không phải khuôn mặt quen thuộc của bố tôi, một khuôn mặt hoàn toàn xa lạ. Kiki, sao thế? Nhưng từ miệng người đàn ông đó, nhưng lại phát ra giọng nói của bố tôi. Tôi nở một nụ cười khó coi. Không có gì. Đầu của người phụ nữ từ phòng bên cạnh tôi nghiêng đầu ra, đôi môi đỏ tươi của bà cười đặc biệt phóng đại. Tiểu Kỳ, không phải con nói muốn ngủ một chút sao? Mẹ, con không buồn ngủ nữa. Tôi cười nói. Vậy mẹ cho con ăn súp gà nhé. Người phụ nữ vào phòng tôi. Súp gà, cho tôi ăn từng miếng một. Tôi đã rất lo lắng, sợ bị phụ nữ phát hiện. Tôi có thể thấy được, nhưng may mắn thay, phụ nữ không nhận thấy sự khác biệt của tôi. Uống trong miệng súp gà ngọt ngào nhưng có vị nhẹ và cay. Tôi không biết phụ nữ có cho gì vào súp gà không. Có chuyện gì vậy, Kiki? Sắc mặt của con rất xấu và cứ đổ mồ hôi không ngừng. Phụ nữ vẫn phát hiện ra điều gì đó không ổn với tôi. Bà ấy quan tâm đến tôi, mắt nhìn thẳng vào mắt tôi. Mắt bà ấy rất to, nhưng trông chúng rất nhiều. Mắt rất nhỏ. Con ổn, con chỉ không biết khi nào mắt con sẽ hồi phục. Tôi giả bộ nói. Người phụ nữ cười. Tiểu Kỳ, con yên tâm, con nhất định sẽ ổn thôi. Tôi nở một nụ cười rất xấu xí và cứng ngắc. Người phụ nữ dịu dàng chạm vào đầu tôi. Sau khi trở về phòng, tôi lập tức khóa cửa lại, vẻ mặt sợ hãi ngồi ở trên giường. Nửa tháng trước, chồng tôi, Khôn ca từng đến thăm tôi một lần. Chồng tôi là cơ trưởng, công việc của anh ấy rất bận rộn. Lúc đó anh ấy và bố mẹ tôi rất vui vẻ, thậm chí còn bị bố mình trút say đến bất tỉnh một đêm ở biệt thự. Nói cách khác, nửa tháng trước, bố mẹ tôi vẫn là bố mẹ thực sự của tôi. Khi tôi không thể nhìn thấy, trước đây lúc tôi dùng điện thoại, luôn sử dụng chế độ giọng nói. Tôi lập tức gọi điện thoại cho Khôn ca. Điện thoại kết nối nhanh rồi. Giọng nói của Khôn ca vẫn dịu dàng như mọi khi. Tiểu Kỳ, sao thế? Anh vừa xuống máy bay, có thể đi thăm em rồi. Anh Khôn, chuyện tiếp theo em nói với anh có thể cảm thấy kỳ lạ, nhưng những gì em nói đều là sự thật. Tôi nói nhanh. Khôn ca im lặng một lát, nói ngay đi, Kiki.
Miễn là em nói, dù là gì, anh sẽ tin. Tôi nói tôi có thể nhìn thấy rồi. Vội vàng nói chuyện của đàn ông và phụ nữ đã nói hết với Khôn Ca rồi. Kiki, anh sẽ tới ngay. Từ sân bay lái xe đến đây mất khoảng 1 tiếng. Nghĩ đến Khôn Ca sẽ đến, trong lòng tôi có bình ổn rất nhiều. Đột nhiên có tiếng gõ cửa bên ngoài. Tiểu Kỳ nên uống thuốc rồi. Bên ngoài vang lên tiếng nói của bố, nhưng tôi biết đó không phải là bố tôi, mà là người đàn ông lạ. Tim tôi đập nhanh hơn, nhìn chằm chằm vào cửa. Thấy tôi lâu rồi không trả lời được, người đàn ông bắt đầu xoay tay nắm cửa. Sao lại khóa cửa? Nếu Tiểu Kỳ không uống thuốc, đôi mắt con bạn sẽ không hồi phục tốt nữa. Người đàn ông giục tôi mở cửa. Tôi quyết định dù sao cũng sẽ không mở cửa, trừ khi Khôn Ca đến. Ngủ rồi sao? Đứa nhóc này. Người đàn ông bất đắc dĩ cười. Rồi tôi nghe thấy tiếng bước chân ông ta đi xuống. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Đột nhiên tôi lại cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi có một cảm giác mạnh mẽ như bị theo dõi. Tôi vội vàng không yên đi tới bên cửa. Mắt mèo. Ngoài cửa yên tĩnh, không có âm thanh. Tôi không yên tâm, lại cẩn thận nằm xuống, muốn nhìn qua khe cửa xem động tĩnh bên ngoài. Và tại thời điểm này, tôi gặp một con mắt rất nhỏ, mắt to nhưng rất nhiều tròng trắng. Người đàn ông nằm dưới khe cửa, mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Khoảnh khắc đó, tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh. Tôi giả vờ như không nhìn thấy, từ từ mò mẫm trên mặt đất. Kỳ lạ, điện thoại của tôi vừa rơi xuống đất đâu rồi? Con mắt đó biến mất khỏi khe hở. Tôi ngồi sụp xuống đất, miệng lớn không thở được. Họ thật kỳ lạ. Cặp đàn ông và phụ nữ kỳ lạ này xuất hiện bên cạnh tôi, chắc chắn có mục đích thầm kín. Tôi không biết bố mẹ tôi đã đi đâu. Bây giờ điều duy nhất tôi có thể làm chỉ là chờ đợi sự xuất hiện của Khôn Ca. Sau 1 giờ chờ đợi, cuối cùng tôi cũng đợi được điện thoại của Khôn Ca. Khôn Ca bên kia điện thoại, giọng nói nghe rất lo lắng. Kiki, em đang ở đâu vậy? Lời nói của Khôn Ca khiến tôi cảm thấy rất kỳ lạ. Em đang ở trong biệt thự. Em đã ở đây trước giờ. Anh không thể tìm nhầm chỗ rồi phải không? Tôi cũng rất lo lắng. Anh đang ở biệt thự, nhưng cô và chú gì không có ở đây. Ở đây đầy bụi, hình như đã lâu không có người ở. Khôn Ca vô cùng nghi hoặc nói. Lời nói của anh ấy cũng làm tôi ngạc nhiên. Anh Khôn còn gửi cho tôi một bức ảnh. Tôi nhìn thấy bức ảnh của thật là ở trong biệt thự. Chỉ là thật sự như Khôn Ca nói, biệt thự đầy bụi, dường như không có người ở trong một thời gian dài. Ghế sofa phủ đầy bụi dày, thậm chí còn có một mạng nhện ở góc tường. Rõ ràng khác với biệt thự tôi đang ở bây giờ, nhưng trên bố cục nhưng lại giống hệt biệt thự tôi đang ở. Tôi chợt nghĩ, người đàn ông kia trước đó để một tờ báo trên bàn trà, vội vàng bảo anh Khôn chụp ảnh cho tôi. Ảnh gửi đến sớm thôi. Trong ảnh, trên bàn trà của Nhiên có một tờ báo. Theo thời gian, đó là tờ báo hôm nay. Tim tôi đập rất mạnh, tay cầm điện thoại không ngừng run rẩy. Anh Khôn, em đang ở trong biệt thự. Anh không tin, em có thể quay video. Có chuyện gì vậy? Em còn sống không? Lúc này tâm trạng tôi gần như sụp đổ. Khóc nấc. Tiểu Kỳ, đừng khóc, anh hoàn toàn tin tưởng em. Nói cái gì vậy? Anh đã báo cảnh sát rồi. Đừng sợ, bây giờ hãy nghe anh. Mặc dù anh không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng đừng để họ biết cho đến khi cảnh sát đến. Họ có thể thấy tôi, mặc dù không biết rằng họ giả làm chú gì, mục đích là gì, nhưng họ sẽ không làm tổn thương em vào lúc này. Miễn là em không để lộ khuyết điểm. Điện thoại của em còn bao nhiêu pin? Anh cần em và anh giữ liên lạc. Tôi nhìn vào lượng pin điện thoại. Tôi không có thói quen sạc trước khi đi ngủ. Lượng điện thoại chỉ còn 15%. Lượng điện này không thể duy trì được lâu. Tôi vội vàng đi tìm dây sạc. Nhưng điều kỳ lạ là tôi lục soát cả căn phòng, không tìm thấy dây sạc. Tôi chợt nhớ ra, đêm qua khi tôi còn không biết bố mẹ là giả, tôi đã từng nói chuyện với cặp đôi đó ở bàn ăn. Lúc đó tôi để điện thoại ở nhà hàng để sạc. Dây sạc chắc bị quên ở đâu đó. Dây sạc ở dưới lầu. Tôi đi lấy, nhìn ra cửa. Tôi cắn răng, mở cửa là ra ngoài. Trên hành lang rất yên tĩnh, xem ra đôi nam nữ kia hẳn là đều ở cùng nhau. Trong phòng của mẹ, tôi bước nhanh xuống lầu, vào nhà hàng, nhìn thấy dây sạc của Nhiên ở đó. Trong lòng tôi rất vui, vừa định rút dây sạc ra, nhưng lại cảm thấy phía sau thật kỳ lạ. Tôi quay đầu lại, đối mặt với một khuôn mặt vô cảm. Khuôn mặt phụ nữ rất gần tôi. Trong khóe miệng còn có một đường cong phóng đại. Kiki, mẹ mới biết con đi cầu thang nhanh như thế nào. Nhanh hơn trước rất nhiều. Con có thể nhìn thấy không? Trong khoảnh khắc này, nỗi sợ hãi từ lòng bàn chân lên đỉnh đầu. Tim tôi đập rất mạnh. Đôi mắt của người phụ nữ nhìn chằm chằm vào mắt tôi. Mẹ, con sẽ nói với mẹ khi con nhìn thấy.
Chỉ là điện thoại của con hết pin thôi, mới có thể đi tương đối vội mà thôi. Con cũng đã sống ở đây hơn 3 tháng rồi. Tự nhiên đi nhanh. Tôi nói rất tự nhiên. Người phụ nữ cười, đưa đôi bàn tay trắng lạnh đó ra và chạm vào mặt tôi. Không thể không làm tôi lạnh một cái run rẩy. Mẹ cứ tưởng Tiểu Kỳ có thể nhìn thấy. Mẹ hạnh phúc quá. Nếu Kỳ Kỳ có thể nhìn thấy. Đừng giấu bố và mẹ. Nếu không chúng ta sẽ cảm thấy hơi không vui. Đưa điện thoại cho mẹ. Mẹ giúp con sạc điện thoại di động. Người phụ nữ lấy điện thoại của tôi. Bà ấy nhìn xuống điện thoại của tôi. Con vẫn đang nói chuyện với Tiểu Khôn sao? Tôi không thể. Giọng nói của Khôn ca phát ra từ trong điện thoại di động. Trước đây con ở cùng Tiểu Kỳ quá ít. Lần này con xin nghỉ 14 ngày. Đặc biệt trở về cùng Tiểu Kỳ. Người phụ nữ cười. Đến đây đi. Hãy để bố Kỳ Kỳ làm món thịt hầm yêu thích của con. Tiểu Kỳ đều nhớ con muốn chết. Điện thoại Tiểu Kỳ hết pin nên cúp máy đi sạc trước. Pin yếu nghe điện thoại không an toàn. Giọng nói và giọng điệu của bà ấy như một người mẹ. Một người mẹ tốt yêu thương con gái mình. Nhưng chỉ mình tôi biết. Có vẻ như bà ta đang nhìn chằm chằm vào điện thoại. Nhưng đôi mắt lại nghiêng nhìn tôi. Sau khi người phụ nữ đi, lưng đã bị ướt đẫm mồ hôi lạnh. Ngay cả chân tôi cũng không khống chế được run rẩy. Nếu Khôn ca không tìm thấy ở đây, vậy thì tôi phải rời khỏi biệt thự. Tôi quyết tâm khi điện thoại sạc đến 30%. Ra khỏi đây ngay. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng rít trong bếp. Cửa tủ đột nhiên mở ra một khe hở. Tôi nhìn theo âm thanh, nhưng bị dọa đến sắc mặt đột nhiên trắng bệch. Một đôi màu trắng trong tủ. Bàn tay không có màu máu mềm mại rũ xuống. Trên ngón tay của đôi tay này có một nốt ruồi tôi quen thuộc. Đây là tay của mẹ tôi. Mắt tôi đỏ lên, run rẩy, đi từng bước đến cạnh tủ. Đôi tay này không có nhiệt độ, thậm chí đã chuyển sang màu xanh lá cây. Nhìn thì không phải tay người sống. Mẹ tôi không mất tích, mà là bị rớt. Cặp đôi này đã giết mẹ tôi. Trốn ở đây. Khoảnh khắc này, phản ứng đầu tiên của tôi là chạy. Khi tôi quay đầu lại, nhưng tôi thấy một người đàn ông đi ngang qua tôi mỉm cười. Tầm nhìn của hắn đầu tiên là rơi vào tay bên ngoài tủ. Cuối cùng nhìn tôi. Kỳ, con làm gì ở đây vậy? Sao mắt đỏ thế? Có vẻ như đang khóc. Giọng đàn ông rất quan tâm, nhưng tôi thấy rõ ràng. Hắn từ một bên trên giá reo chọn một con reo trái cây sắc bén. Người đàn ông đi về phía tôi với một con reo cắt trái cây. Đột nhiên ông ta giơ dao trái cây lên, đâm vào mắt tôi. Đầu dao dừng lại ở 1 cm trong mắt tôi. Trong khoảnh khắc này, tôi đã bùng nổ một mong muốn sống sót mạnh mẽ. Chỉ có một ý nghĩ. Tôi không thể bị phát hiện. Nhìn thấy mắt tôi không chớp, giống như không nhìn thấy con reo hoa của trước mắt. Người đàn ông mới chậm rãi bỏ dao xuống. Tiểu Kỳ nghe mẹ con nói Khôn ca sẽ tới. Bố sẽ làm món thịt hầm yêu thích của mình. Người đàn ông cười bỏ dao xuống. Rồi tôi thấy ông ta mở tủ. Đầu của mẹ tôi cứ thế lăn ra trước mặt tôi. Mắt lờ lên, nhìn thẳng vào tôi. Tôi gần như hét lên, nhưng tôi vẫn phải giả vờ như không nhìn thấy, cho đàn ông thấy một nụ cười. Bố ơi! Nhưng cảnh tiếp theo khiến tôi càng sợ hãi và tức giận hơn. Chỉ thấy người đàn ông mở tủ. Thi thể của mẹ tôi cứ thế lăn ra. Hắn đã nhặt xác lên, giống như ném xác một con vật, ném lên bàn. Gần đây bố có một con lợn đen tốt. Khôn ca tối có may mắn ăn uống rồi. Tôi nhìn đàn ông, cho tôi một nụ cười ác ý, rồi giơ dao lên. Tay lên dao rơi. Tôi vì một trận này lật sông lật biển, đồng thời hiện ra nỗi buồn và sự tuyệt vọng lớn. Tôi muốn ra khỏi đây, nhưng lại bị ngăn cản bởi sự kèm cặp của người đàn ông. Tiểu Kỳ giúp bố một việc. Thịt này hơi khó cắt, con giúp bố giữ một chút. Người đàn ông này lại ác độc đến mức như vậy. Hoặc là ông ta muốn thử phản ứng của tôi. Tôi không bao giờ có thể vô cảm. Nhìn người đàn ông đang cầm xác mẹ. Con hơi mệt, muốn về nghỉ ngơi một chút. Tôi điều chỉnh hơi thở, mỉm cười nói, vậy con đi nghỉ ngơi đi. Ở đây bố đến xử lý là được rồi. Người đàn ông cũng cười nói. Sau khi trở về phòng, tôi không thể kiểm soát cảm xúc của mình nữa. Khóc lớn. Người mẹ yêu quý của tôi còn tận mắt chứng kiến ông ta xẻo chính mẹ mình. Và rất có thể bố tôi cũng bị giết. Tôi hít một hơi thật sâu, đã gọi cảnh sát. Tôi đã nói chuyện với chú tôi và cho họ biết địa chỉ của biệt thự. Chú bảo tôi khóa cửa lại, ở trong nhà và đừng ra ngoài, và nói cho tôi biết họ sẽ đến đây trong vòng nửa tiếng nữa. Sau khi cúp điện thoại, tôi lập tức khóa cửa lại. Đột nhiên điện thoại đổ chuông. Kỳ, em không sao chứ? Em không sao. Khi tôi nghe giọng nói của Khôn, tôi hoàn toàn mất phòng thủ rồi. Nhưng tôi đã thấy xác mẹ tôi.
Không ca im lặng một lát. Tiểu Kỳ đừng sợ. Anh biết em đang buồn. Nhưng điều quan trọng nhất bây giờ là để đảm bảo an toàn cá nhân của em. Không ca nói đúng. Giờ không phải lúc để buồn. Cảnh sát đến đây còn nửa tiếng nữa. Nửa tiếng này, tôi phải giữ an toàn cho cuộc sống của mình. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng bước chân lên lầu. Giọng người đàn ông vang lên từ sau cánh cửa. Tiểu Kỳ đã làm xong thịt kho rồi. Con xuống đây giúp bố nếm thử đi. Tôi rất tức giận khi nghe những lời của đàn ông. Tôi nhìn chằm chằm vào cửa. Bố, bây giờ con không muốn ăn lắm. Ngay sau đó giọng nói của người phụ nữ cũng vang lên ngoài cửa. Kỳ, ra ngoài đi. Mẹ ơi, giúp con mờ sắc mắt này. Bác sĩ nói cần mờ sắc nhiều hơn. Tăng tốc lưu thông máu. Mẹ, con muốn ở một mình. Tôi lo lắng nói. Lúc này có âm thanh cắm vào lỗ khóa vang lên. Người phụ nữ đó có chìa khóa phòng tôi. Khi tay nắm cửa xoay, tôi lập tức trốn dưới gầm giường. Trên giường, có người dùng bút màu đen, đầy những dòng chữ. Nhưng tôi không kịp nhìn kỹ, tôi nghe thấy một tiếng kêu. Cửa mở rồi, Kiki. Con đang ở đâu? Người lớn như vậy rồi, con chơi trốn tìm với bố mẹ không? Giọng phụ nữ nghe thật kỳ lạ. Tôi bịt miệng lại, giữ hơi thở, không dám phát ra một âm thanh nào. Cửa tủ quần áo đã được mở ra, cửa phòng tắm cũng bị mở. Tôi cầu nguyện họ không tìm thấy chính mình. Nhưng lời cầu nguyện của tôi không có hiệu lực. Hai khuôn mặt vô cảm xuất hiện dưới gầm giường. Cho tôi thấy một nụ cười kỳ lạ. Kiki, tìm thấy con rồi. Kiki à, tôi cố gắng không để tiếng hét sắp nổ ra trong cổ. Mẹ có nhớ khi còn nhỏ chúng ta có chơi trốn tìm không? Con hơi nhớ khoảng thời gian đó. Con đã chơi trốn tìm với các bạn. Tôi mỉm cười và chạm vào, bỏ ra ngoài. Người phụ nữ nhìn tôi, đột nhiên thở dài. Con gái. Khi còn nhỏ, mẹ nhớ con đã trốn trong chuồng lợn. Khi mẹ tìm thấy con bẩn thỉu hết rồi. Lời nói của bà ấy khiến tôi vô cùng sốc. Đó là điều tôi đã trải qua khi còn nhỏ. Làm sao phụ nữ này biết được? Sau khi tôi tìm thấy con từ chuồng lợn, con bị sốt. Lúc đó nhà chúng ta nghèo, không có xe, bố con vừa đi công tác. May là mẹ đưa con đến bệnh viện trong thị trấn. Con nằm trên lưng mẹ, vuốt cả lưng mẹ. Người phụ nữ cười, trong mắt lộ ra ánh mắt hoài niệm. Móng tay tôi dính chặt vào lòng bàn tay. Những điều rất chi tiết này, hắn lại nói một cái không sai. Thấy tôi im lặng, người phụ nữ đến và chạm vào đầu tôi. Tiểu Kỳ, không ca lần này làm của thật quá đáng. Mẹ, tất cả là vì mặt mũi của con. Đúng vậy, nó thì nhàn quá rồi. Nhưng bố mẹ đều muốn con và không ca ly hôn. Tiểu Kỳ nhà chúng tôi có tính khí tốt như vậy, làm sao có thể hợp với thứ xấu xa như Khôn ca? Tôi nghiêm túc nhìn người phụ nữ. Khôn ca, xảy ra chuyện gì rồi? Tôi thấy phụ nữ và đàn ông nhìn nhau.